Bạn có thể thêm thẻ cho các lời nhắc trong tài khoản iCloud của mình, sau đó dễ dàng tìm thấy tất cả các thẻ trong danh sách mà bạn đã tạo. Và đây là cách thực hiện. Khi tạo mới hoặc chỉnh sửa lời nhắc, hãy nhấn vào nút thẻ trên thanh công cụ, sau đó nhập một từ khóa mà bạn muốn để sử dụng làm thẻ. Nhấn xong để hoàn tất việc thêm thẻ. Để xem tất cả thẻ của mình, bạn hãy nhấn vào danh sách. Sau đó, chỉ cần nhấn vào bất kỳ thẻ nào để xem lời nhắc trong danh sách của bạn. Rất đơn giản đúng không nào? Chúng ta hoàn toàn có thể sắp xếp công việc một cách khoa học hơn với tính năng gắn thẻ. Để biết thêm nhiều mẹo hay cũng như là thông tin bổ ích về hệ sinh thái của Apple, các bạn hãy subscribe kênh YouTube Top Zone, nhấn vào nút chuông bên cạnh để không bỏ lỡ video nào trong tương lai. Nếu các bạn có bất kỳ thắc mắc nào, hãy để lại câu hỏi dưới phần bình luận để được hỗ trợ.